Hi everyone, xin chào mọi người. Ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn nội dung liên quan tới mối quan hệ giữa người ái kỷ và người thấu cảm. Chúng ta cùng bắt đầu thôi. Trước tiên chúng ta hãy tìm hiểu người ái kỷ là gì. Người ái kỷ là người tự ti nhưng lại muốn nhìn nhận bản thân cao hơn, với thái độ cao hơn người khác. Họ muốn bản thân đặc biệt hơn người khác. Chẩn đoán rối loạn nhân cách ái kỷ cho thấy kiểu người này thích lối suy nghĩ khoa trương, có cái tôi phóng đại, thiếu sự đồng cảm với mọi người và có nhu cầu được mọi người ngưỡng mộ. Họ có những bất an và nỗi sợ ăn sâu bên trong, được che đậy bởi các đặc điểm ái kỷ như trên. Còn người thấu cảm là gì? Người thấu cảm là những người nhạy bén với cảm xúc của người khác và nhạy cảm trước cảm xúc của bản thân họ. Họ có xu hướng ưu tiên nhu cầu của người khác trước nhu cầu của bản thân và cho đi mà không cần ai yêu cầu. Họ cảm nhận rất sâu sắc và cảm thấy vui khi giúp đỡ người khác, đến mức có thể hấp thụ cảm xúc của người khác. Người thấu cảm thường giàu lòng trắc ẩn cho mọi người. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu mối quan hệ giữa người ái kỷ và người thấu cảm. Mối quan hệ giữa người ái kỷ và người thấu cảm là một chu kỳ độc hại có sức hút mạnh mẽ, nơi lòng trắc ẩn của người thấu cảm bị lợi dụng bởi nhu cầu được ngưỡng mộ và kiểm soát của người ái kỷ. Nó thường bắt đầu bằng lớp bombing, nghĩa là sự thể hiện tình cảm mãnh liệt trước khi rơi vào một động lực tình cảm một chiều, gồm sự thao túng, gaslighting và sự bòn rút cảm xúc. Mong muốn chữa lành người khác và sửa chữa người khác của người thấu cảm thường dẫn đến việc họ bị kiệt quệ cảm xúc nghiêm trọng và tạo ra một liên kết sang chấn, trauma bond giữa hai người. Vậy tại sao người thấu cảm và người ái kỷ lại bị thu hút bởi nhau? Với lòng trắc ẩn dồi dào, người đồng cảm dễ bị hấp thụ cảm xúc và năng lượng của người khác. Khi họ gặp một người ái kỷ, người thấu cảm cảm nhận được người ái kỷ và trực giác bên trong của người thấu cảm cho họ nhận ra sự tự ti, khốn khổ ở người ái kỷ. Từ đó khơi dậy nhu cầu an ủi người ái kỷ. Từ đây dễ bắt đầu chu kỳ độc hại, mà ở đó người thấu cảm trở thành nguồn cung cảm xúc, tinh thần một chiều cho người ái kỷ. Trong khi đó, người ái kỷ chỉ biết nhận một cách ích kỷ mà không cho đi tình cảm của mình. Thông thường, người thấu cảm tin rằng họ có thể chữa lành và giúp đỡ người ái kỷ. Vì vậy, họ dốc hết sức để có thể giúp người ái kỷ nhận ra giá trị của mình. Nhưng người ái kỷ không nhìn thấy điều đó và cũng không muốn nhìn thấy điều đó. Người ái kỷ trong vị trí này sẽ lợi dụng người thấu cảm và xem lòng trắc ẩn của họ là điểm yếu của người thấu cảm. Sự hấp dẫn giữa hai người chủ yếu xuất phát từ những mong muốn bổ trợ cho nhau, dù không lành mạnh, là tìm kiếm sự chú ý và sự công nhận từ nhau. Điều này có thể trở thành vấn đề nặng nề hơn nếu người thấu cảm có xu hướng phụ thuộc cảm xúc trong mối quan hệ độc hại này. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu đến tác động của mối quan hệ đối với người đồng cảm. Trong mối quan hệ này, người thấu cảm sẽ bị kiệt quệ cảm xúc. Việc liên tục chăm sóc cho người khác dẫn đến cạn kiệt nghiêm trọng nguồn lực cảm xúc của người thấu cảm. Thứ hai, người thấu cảm có thể đánh mất bản thân khi họ bị cuốn vào việc đáp ứng nhu cầu của người ái kỷ. Thứ ba, về vấn đề sức khỏe tâm thần, mối quan hệ có thể gây ra lo âu dữ dội, hoang mang và nghi ngờ bản thân cho người thấu cảm. Vậy người ái kỷ sẽ phản ứng như thế nào khi bị chia tay? Khi ở trong mối quan hệ này được một thời gian đủ để khiến người thấu cảm kiệt quệ, mệt mỏi và muốn buông tay, người ái kỷ sẽ có những phản ứng để thao túng tâm lý người thấu cảm, không cho họ rời bỏ mối quan hệ. Ngoài ra, khi người thấu cảm quyết định rời đi, người ái kỷ còn có thể phản ứng bằng cách lạnh nhạt loại bỏ người thấu cảm, thường theo cách lạnh lùng và tàn nhẫn. Điều này càng làm tổn thương người thấu cảm. Người ái kỷ sẽ nhanh chóng tìm một nạn nhân khác để tiếp tục mô thức tìm kiếm nguồn cung cấp cảm xúc cho mình và một lần nữa duy trì vòng lặp độc hại đó. Vậy cách phá vỡ vòng lặp độc hại cho người thấu cảm là như thế nào? Người thấu cảm cần thiết lập và duy trì ranh giới vững chắc, điều mà người ái kỷ thường phản kháng. Người thấu cảm cần học cách nói không với nhu cầu vô lý của người ái kỷ
và sẵn sàng cắt đứt mối quan hệ độc hại này để bảo vệ cho sức khỏe tinh thần, cảm xúc và thể chất của bản thân mình. Thứ hai là nhận diện động lực trong mối quan hệ. Người thấu cảm hãy xác định các hành vi thao túng của người ái kỷ. Đây là điều then chốt để giải thoát khỏi mối quan hệ này. Thứ ba, không kém phần quan trọng, đó là hãy tập trung vào chăm sóc bản thân mình. Quá trình chữa lành của bản thân bao gồm việc tách mình ra khỏi nhu cầu chăm sóc cảm xúc cho người ái kỷ và ưu tiên sức khỏe cảm xúc, tinh thần và thể chất cho chính mình. Và cuối cùng là hãy nhớ rằng người ái kỷ sẽ không đáp lại hoặc rất khó để đáp lại. Việc xoa dịu cái tôi bị tổn thương hoặc cảm xúc cho người ái kỷ sẽ không giúp người ái kỷ giải quyết vấn đề một cách trách nhiệm. Không nên đánh đổi cảm xúc của bạn chỉ để cố làm hài lòng một người lợi dụng bạn. Hơn nữa, các bạn sẽ không được trân trọng với những nỗ lực dũng cảm của mình. Người ái kỷ sẽ không cho đi điều gì và điều đó có thể trở thành một chu kỳ nơi mà bạn cảm thấy bị thôi thúc giúp đỡ họ trong khi họ không bao giờ xuất hiện khi bạn cần. Lời khuyên tiếp theo đó là đừng trao cơ hội thứ hai cho người ái kỷ. Cơ hội thứ hai ở đây là lời kêu gọi tạm thời của người ái kỷ. Họ sẽ bắt đầu chu kỳ lạm dụng và nhìn bạn suy sụp thể chất, tinh thần. Nếu họ cảm thấy sắp mất bạn và mất đi sự chú ý bạn dành cho họ như trước kia, người ái kỷ sẽ thử mọi cách để đảm bảo rằng bạn ở lại và trở lại những thói quen cũ. Họ sẽ diễn trong một thời gian cho đến khi bạn tin rằng bạn nên trao cho họ cơ hội thứ hai để thay đổi trạng thái mối quan hệ. Nhưng sau đó, bạn sẽ nhận ra cơ hội thứ hai lại là một vòng lặp đen tối mà ở đó người ái kỷ tiếp tục thao túng, lạm dụng bạn. Đây là cách một liên kết sang chấn tâm lý được hình thành. Vậy, hãy dũng cảm loại bỏ mối quan hệ này ra khỏi cuộc đời của bạn, bởi vì bạn, nói cách khác là người thấu cảm, xứng đáng hơn như thế. Bạn xứng đáng với một mối quan hệ hai chiều lành mạnh, nơi người kia yêu thương bạn lành mạnh và cùng nhau hai bạn có thể chia sẻ cảm xúc, tình yêu một cách bình đẳng, hài hòa. Muốn như thế, bạn hãy kiên quyết tâm giải thoát mình ra khỏi môi trường con người độc hại, đặc biệt là người ái kỷ, và học cách yêu thương bản thân mình nhiều hơn. Hãy tin tưởng vào giá trị vô hạn của bạn, bởi một người thấu cảm như bạn chính là người có khả năng đem tới tình yêu và hạnh phúc cho cuộc đời bạn và cho thế giới. Hãy là chính mình, bước đi mạnh mẽ về phía mặt trời tươi sáng, rực rỡ. Và trên đây là phần mình giới thiệu cho các bạn về mối quan hệ độc hại giữa người ái kỷ và người thấu cảm. Rất mong các bạn đã rút ra kinh nghiệm sau video này. Các bạn có ý kiến gì hãy comment ở bên dưới nhé. Và đừng quên like, share và đăng ký để xem nhiều nội dung hơn. Xin chào và hẹn gặp lại.